frozen, I held my breath. Right from the start, I knew that I found the home for my heart. Beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand. Thì mình luôn suy nghĩ là lớn lên sẽ gặp một người đàn ông giống như ba của mình. Thì khi mà gặp anh Kent thì anh còn hơn những gì mà mình mong đợi. Mình không có biết nói gì hơn trong thời gian qua. Cảm ơn anh đã dành tình cảm cho em, chăm sóc cho em những gì anh dành cho em. Em hy vọng là mình sẽ xây dựng một cuộc sống mới thật là hạnh phúc với nhau mãi mãi. I need another story, something to get off my chest. My life gets kind of boring. Need something that I can confess. Till on my sleeves I stained red from all the truth that I've said. Come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink. So tell me what you want to hear. Something that'll light those ears. Thì giống như con nít vậy, mà mình rất là thích cái điều đó. Mặc dù là ở cách xa nhau nửa vòng trái đất, nhưng mà lúc nào mà hai đứa cũng nghĩ về nhau. Và chỉ vài tháng trước đây anh nói là anh không có thể nào mà ở muốn sống xa em và hai con chó của ảnh, nên chúng mình quyết định kết hôn. Anh, em, hai con chó về cùng một nhà. I love you, V. I'd like to thank everyone in my family to come and celebrate this special occasion with me.
and I'd like to show my appreciation at the dinner tonight. Thanks for coming. Hy vọng là chúng mình sẽ mãi mãi hạnh phúc và yêu thương nhau như bây giờ.